Ý chí của đi, cái thứ gì đó bí hiểm hơn cả công thức bún bò của bà Tám đầu ngõ, khiến fan One Piece từ già đến trẻ mất không biết bao nhiêu nồi bánh chưng để ngồi tìm đáp án. Tốn công tốn sức vậy, nhưng cuối cùng chúng ta được gì? Một dấu chấm hỏi to đùng. Nhìn mà thấy tức, nhưng cũng chỉ biết mang cục đi tròn. May mắn thay, phần vì không muốn anh em phân tích ra đi lạc như Zoro, phần vì vẫn muốn tăng doanh số bán dép, phục vụ các khóm gia ngồi đợi đáp án. Thánh Oda lâu lâu lại nhá hàng cho fan chút manh mối liên quan đến thứ ý chí thời ông cố ông tổ này. Trong số đó phải kể đến là màn kích động chém gió của bác sĩ Kureha, một trong những bô láo của thế giới One Piece ở thời điểm hiện tại. Lời kích động đó cụ thể như sau. Vậy là nó vẫn sống, ý chí của đi. Lời thì thầm ngắn gọn xúc tích nhưng khó hiểu này khiến các giáo sư tiến sĩ ngành chém gió đứng ngồi không yên, để rồi cho ra hàng loạt các giả thuyết hay ho. Nhưng đâu đó vẫn có chút mùi của đó như đi là viết tắt của chữ Dawn, hoặc nó là nụ cười trước khi đi xa của Roger, Odin và Luffy. Thậm chí có thể là chữ cái đầu của cái tên Davy Jones, một thanh niên mắc bệnh lâu năm mà giấu trong phim cướp biển vùng Caribe khi tự rạch lấy trái tim ra để trở thành ma đi bụi trên biển, vân vân và mây mưa. Hầu như mỗi giả thuyết đều có những lý lẽ thuyết phục riêng của nó. Và sau bao ngày lót dép thỉnh giáo những chuyên gia trên thế giới mạng, mình cảm thấy giả thuyết easy đến không ngờ của một YouTuber nước ngoài sau đây có lẽ là lời giải chính xác nhất. Chữ đi được tạo ra bởi hội anh em cây khế đời đầu với mục đích chứng minh tình bạn giữa họ với nhau. Nghe quen không nhỉ? Đúng rồi. Đó chính xác cũng là màn cấp chứng chỉ hành nghề ăn cướp dành cho Vivi của băng mũ rơm thông qua ký hiệu X trên tay. Một trong những khoảnh khắc đã từng mang đến rất nhiều cảm xúc cho người hâm mộ. Hải Phòng không lòng vòng. Mặc dù xe mình biển 86. Hãy vào luôn phần chính của video để các bạn hiểu tại sao mình lại cùng tần số với giả thuyết này nhất nhé. Có một điều khá thú vị là có vẻ như chữ đi không giới hạn ở bất kỳ loài, chủng tộc hay nền văn minh nào. Dù phần lớn những người mang chữ đi là con người, nhưng chúng ta cũng biết về một chủng tộc khổng lồ có chữ đi trong tên. Đại diện tiêu biểu cho chủng tộc này là Saul, người thay mặt Oda tạo công ăn việc làm cho các anh em chém gió bằng cách đùng đùng lăn ra bất tỉnh mà chưa rõ nguyên nhân. Ở cuối chapter 1131, việc Saul và thậm chí là cả các thiên long nhân cũng mang đi trong tên cho thấy rằng bất kỳ ai cũng có thể sở hữu chữ cái này. Ngoài ra chúng ta cũng thấy không có một hệ tư tưởng cố định nào với những người mang chữ đi. Họ có thể là anh hùng vĩ đại của thế giới như Garp, nhưng cũng có thể làm tổ trưởng tổ chơi dơ như Marshall D. Teach hay Rodan. Điểm chung duy nhất giữa những con người này là họ đều quẩy banh nóc khắp thế giới, hoặc nếu không thì cũng là những con người vĩ đại. Quay lại với trọng tâm chính của video, khoảnh khắc đáng nhớ của Vivi cùng Luffy và băng mũ rơm đời đầu. Bạn nhớ nó diễn ra ở arc nào không? Đó là Alabasta, một trong những arc tấu hài và hấp dẫn nhất. Vì sao nó hấp dẫn nữa? Nghe sự thật sau để thấy tại sao mình lại nói như vậy nhé. Như những thông tin đã tiết lộ, One Piece là bộ truyện mà Oda ban đầu chỉ dự định kéo dài trong 5 năm. Điều này đúng vào thời điểm bắt đầu. Nhưng Oda đã từ bỏ kế hoạch đó trong hoặc sau saga East Blue. Bởi ông đã quá xoáy mê với việc vẽ các khoảnh khắc của Nami, Robin và... Ý mình là vẽ thế giới One Piece nhiều hấp dẫn và thú vị. Tuy nhiên, Oda vẫn có ý định kết thúc series trong một khoảng thời gian hợp lý. Điều này có nghĩa là chúng ta cần phải soi kỹ hơn mọi thứ trong giai đoạn đầu của One Piece. Bởi các arc đầu tiên đã được Oda thiết kế để chứa đựng tất cả những gì cần thiết cho phần kết của câu chuyện. Đó là lý do tại sao trong giai đoạn cuối hiện tại của One Piece, chúng ta lại thấy những yếu tố từ thời chưa mọc lông chân ngồi xem One Piece xuất hiện trở lại với vai trò quan trọng. Ví dụ, những người khổng lồ Elbaf xuất hiện trước đó, nay lại ngoi lên ở Egghead. Hay tầm ảnh hưởng ngày càng lớn của chị đẹp Vivi, người mà ngay lúc này có thể là nhân vật quan trọng nhất nhì trong toàn bộ series. Đó cũng là lý do hôm nay chúng ta sẽ nhìn lại arc đầu tiên của câu chuyện. Vì có thể do quá mê mẩn với các pha đánh nhau cùng những cô nàng nóng bỏng mà chúng ta đã bỏ lỡ nhiều câu chuyện thú vị đấy. Và mình tin rằng mọi điều cần thiết để giải mã các bí ẩn lớn trong One Piece đều đã được cài cắm từ các arc đầu tiên này. Cụ thể là từ đầu đến cuối arc Skypiea, bao gồm cả chủ đề chính của video hôm nay, ý chí của đi. Điều hay ho đầu tiên mà mình muốn nhắc đến là hình ảnh Robin và Cobra bước vào lăng mộ ở Alabasta. Chúng ta thấy là một khung cảnh hùng vĩ. Mặt trời được thể hiện ở trung tâm và xung quanh là hình ảnh của một con chó rừng và một con chim ưng. Mặt trời trong trường hợp này tượng trưng cho Alabasta, quốc kỳ của họ mang biểu tượng mặt trời. Chó rừng và chim ưng là những vị thần hộ vệ truyền thống của vương quốc, ngày nay được đại diện bởi Pell và Chaka. Đáng nói hơn, khung cảnh này không phải chỉ là một yếu tố phụ. Oda đã chọn căn phòng này làm nơi Luffy bón hành ngập mồm cho Crocodile vì một lý do rất có chủ đích. Ví dụ, khi Luffy như thường lệ gáy rằng cậu sẽ trở thành vua hải tặc, Luffy được đặt ngay chính giữa căn phòng, chiếm vị trí của mặt trời. Đây là một trong những ám chỉ đầu tiên về việc não cao su sở hữu sức mạnh của thần mặt trời Nika, và với việc Luffy thật sự đã trở thành vị thần trong truyền thuyết này. Rõ ràng đó là một khoảnh khắc ý nghĩa với Alabasta khi vị thần của họ đang thực sự đứng ra chiến đấu giúp họ. Sau đó, trong một arc lớn tiếp theo là Skypiea, tên gọi thần mặt trời lần đầu tiên được nhắc đến như phần không thể thiếu của một xã hội có mối liên hệ trực tiếp với vương quốc cổ đại. Đồng thời, đây cũng là lần đầu tiên Oda minh họa Luffy với bóng dáng của hình tượng Nika kinh điển.
Từ những dữ kiện trên có thể thấy, hầu như tất cả các yếu tố lớn và những bí ẩn cốt lõi đều đã được Oda chuẩn bị một cách đầy đủ và hoàn toàn có thể thực hiện việc kết thúc bộ truyện theo kế hoạch ban đầu. Nhưng cuối cùng, như đã nói, Oda thay đổi kế hoạch và biến One Piece thành câu chuyện nhiều đời thế hệ xem nhất. Vì vậy, thay vì viết phần kết ngay từ arc đầu tiên, Oda đã nhẹ nhàng cài cắm rất nhiều câu trả lời vào chúng. Điều này nghĩa là ý chí của Lee cũng hoàn toàn có thể được hé lộ ở đây. Trong arc Alabasta, sau khi đối mặt với Bon Clay, một kẻ địch có thể biến hình thành bất kỳ ai, thậm chí trong trường hợp của Nami là toàn bộ cơ thể, Vivi và băng mũ rơm đã vẽ chữ X trên tay để chứng minh rằng họ không phải hàng pha ke. Ban đầu, chữ X chỉ là một biểu tượng để định vị hàng real, nhưng cuối cùng đã biến thành một thứ lớn lao hơn rất nhiều so với dự định ban đầu của cả nhóm. Để không bị chính phủ thế giới phát hiện Vivi từng đi hành nghề ăn cướp, băng mũ rơm đã không làm điều gì quá công khai như hét to hay nói lời tạm biệt theo cách truyền thống. Do đó, họ sử dụng chữ X để gửi một thông điệp bí mật rằng dù Vivi chọn ở lại Alabasta, chữ X này là minh chứng vĩnh cửu rằng Vivi là bạn và thực sự là một thành viên của băng mũ rơm. Từ khoảnh khắc này, giả thuyết đặt ra là ý chí của Lee cũng có một ý tưởng tương tự. Theo giả thuyết của YouTuber này, 800 năm trước, một nhóm hải tặc đã nghĩ ra một cách đơn giản và đầy cảm xúc để truyền tải một thông điệp, thứ đã định hình cả các thế hệ sau này khi chữ cái D được truyền lại qua thời gian. Người mang chữ D cổ xưa nhất được biết đến hiện nay chính là Nefertari Lily, tổ tiên của Nefertari Vivi, người mà băng mũ rơm đã tạo ra biểu tượng chữ X vì cô. Theo một cách tương tự, Lily có thể là lý do mà biểu tượng chữ D được tạo ra. Gia tộc Nefertari và vương quốc Alabasta từng là một trong 20 vương quốc sáng lập nên chính phủ thế giới, công khai bem nhau với vương quốc cổ đại. Tuy nhiên, có khả năng để gửi tín hiệu vũ trụ cho Joy Boy rằng bà đứng về phía ông, Lily đã ký tên trong các bức thư với cái tên Nefertari D. Lily. Giống như cách mà giới trẻ hiện nay nói chuyện với nhau bằng những từ lóng, người tối cổ nhìn vào chẳng hiểu cái ma gì cả. Và nó đã hiệu quả, bởi trải qua ngần ấy năm, Imu vẫn là người tối cổ, hoặc deep hơn thì có thể là kẻ bị cắm sừng. Mặc dù vậy, Imu vẫn giấu dốt rằng hắn ta hiểu ý nghĩa của chữ D. Hắn chém gió trước vua Cobra như sau: chữ D là tên của những kẻ không đội trời chung với ta. Những kẻ mang chữ D thời đại này chỉ là những kẻ tối cổ như ta đã từng. Tuy nhiên, do sai lầm lớn của Lily 800 năm trước, bọn học giả và một vài tên khác đã lấp liếm được gì đó. Chính vì thế, chúng kích động các cuộc săn lùng Poneglyph để tìm kho báu. Nếu không có sai lầm của Lily vào ngày định mệnh này, những di tích ghê tởm gọi là Poneglyphs đã không bị vương vãi khắp thế giới. Đó có thể là một bất cẩn, hoặc là một ý đồ có chủ đích. Vì ở trong hang đã lâu, Imu đành phải nhờ Cobra khai sáng. Nói ta nghe tên đầy đủ của Lily được viết trong bức thư cổ mà ngươi tìm thấy là gì? Và Cobra đã trả lời: Nefertari D. Lily. Imu chợt thấy đầu mình như có thêm 2 chiếc sừng. Hắn nổi khùng thọt Cobra khiến vị vua này phải đi xa. Điều này ngụ ý rằng Imu không biết Lily sở hữu ý chí của D. Và theo cách mình hiểu, chữ D là bằng chứng cho việc Lily đã để hắn cũng như chính phủ thế giới leo cây, và việc phân tán các Poneglyphs hoàn toàn không phải là một sai lầm. Chúng đã được phân tán có chủ đích. Nếu bức thư chỉ đơn giản là ký tên Nefertari Lily, không có chữ D, thì sự kiện này của quá khứ có thể chỉ là một tai nạn. Nhưng điều này cho thấy chữ D đã hoàn thành vai trò của nó một cách hoàn hảo. Imu có thể đã đánh hơi được gì đó, nhưng lớp vỏ bọc mà nó mang lại cho Lily đã khiến Imu mất đến 800 năm mới có thể khám phá ra. Và điều này rất quan trọng, vì nếu Imu đã biết Lily là D, thì có lẽ hắn đã xử đẹp Alabasta. Lily không phải là kẻ có tội, tất cả chỉ là một sai lầm lớn. Vì vậy, hắn sẽ để cho gia tộc Nefertari được yên, vì cuối cùng họ vẫn trung thành với chính phủ thế giới. Và Imu đã bị cho leo cây như vậy. Nhưng như đã nói trước đó, mình nghi ngờ rằng chữ D ban đầu không phải là một đặc quyền của toàn bộ vương quốc cổ đại, mà giống như chữ X trong thế hệ ngày nay, chữ D là chứng chỉ đi ăn cướp dành cho thủy thủ đoàn của Joy Boy. Và điều này có thể ngụ ý rằng mỗi người mang chữ D ngày nay đều là con cháu của những tổ nghề ngành cướp biển. Với lý do này thì ngoài Nefertari Lily, trong thủy thủ đoàn của Joy Boy có thể đã có một Monkey, một Gold, một Trafalgar, một Jaguar, một Portgas và có thể là còn nhiều thành viên khác nữa. Nhưng rồi bạn sẽ đặt câu hỏi, tại sao lại là chữ D? Chữ X không phải đơn giản và thông dụng hơn sao? Khi mà nó thường được dùng để đánh dấu vị trí hay đại diện cho hình xương chéo trên cờ hải tặc. Nhưng mà khoan, mấy cái đó sau này mới có. Bạn quên Joy Boy là tổ nghề hải tặc à? Vì vậy ý tưởng mà mình hiện đang thích nhất là chữ D đại diện cho một nụ cười, thứ mà các thanh niên nào đó thường làm sau một buổi tập luyện hít thở. Và điều này trở nên điên rồ hơn nữa, vì trong thời hiện đại, nếu bạn kết hợp chữ D và chữ X lại với nhau, bạn sẽ có biểu tượng cảm xúc XD, một mức độ vui sướng còn cao hơn nữa, và có thể hiểu là ở level của những anh em đập đầu điển hình. Quả là trùng hợp nhỉ? Vấn đề mà mình còn băn khoăn là có 2 gia tộc D mà mình đã bỏ sót, đó là gia tộc Marshall và gia tộc Rocks. Một kẻ đứng gần sẽ thấy hôi và một kẻ đứng gần sẽ thấy sợ. Nếu giả thuyết trên đúng, câu hỏi đặt ra là tại sao lại lòi ra 2 cục thịt dư này? Có lẽ nào là đã có nhiều hơn một Judas trong thủy thủ đoàn của Joy Boy? Vì chúng ta có cả gia tộc Marshall và gia tộc Rocks là những thành viên không hoàn toàn đứng đắn trong xã hội. Và Saint J. Garcia Saturn đã trực tiếp đề cập đến dòng dõi của Blackbeard trong suốt sự kiện tại đảo trứng. Katarina Devon tuyên bố rằng Marshall D. Teach là đặc biệt và Saint Saturn đáp lại, cũng như dòng máu của hắn.
Để giải thích cho sự khó hiểu trên, mình nghĩ chúng ta có thể dùng một sự đối lập có phần tương tự là ý chí kế thừa và không kế thừa để giải thích. Đầu tiên, chúng ta có những con người đại diện trong mặt tốt, hay có thể hiểu là những người kế thừa ý chí của Joy Boy, tiêu biểu là Roger và hiện tại là Luffy. Nói về Roger, ông là người có công đầu trong việc kích động các anh em dân thường kế thừa ý chí bỏ nhà đi bụi của mình. Dường như ý chí này không thể ngừng lại. Những ước mơ của con người, sự lên xuống của thời đại, chừng nào con người còn tìm kiếm câu trả lời cho tự do, những điều này sẽ không bao giờ ngừng tồn tại. Và từ khoảnh khắc của Roger, chúng ta có một lưu ý rằng có vẻ như ý chí kế thừa không chỉ dành riêng cho những kẻ mang đi, nó chỉ là nguồn gốc của mọi sự kế thừa khác. Chúng ta có thể thấy điều này rõ ràng hơn trong mỗi thành viên của băng mũ rơm, khi bản thân họ đều mang trong mình những ý chí và mục tiêu riêng, được truyền lại hoặc có thể là vì một ai đó. Robin có ý chí của O'Hara, Chopper có ý chí của bác sĩ Hiluluk và Zoro có ý chí của Kuina, vân vân. Thêm vào đó, các nhân vật phụ cũng thường xuyên thể hiện sự kế thừa này, như Carrot kế thừa ý chí của Pedro, hay Yamato cố gắng cosplay Kozuki Oden, không những ý chí mà còn cả giới tính của ông. Nhờ đó mà chúng ta được thỏa mãn con mắt với hình ảnh này. Và trái ngược với ý chí này, chúng ta có một thứ gần như không bao giờ được nhắc đến, nhưng vẫn luôn tồn tại xuyên suốt câu chuyện. Đó là khái niệm ý chí không kế thừa, và cũng là tiêu đề của chương 625. Đây là chương mà nữ hoàng Otahime bảo vệ Saint Mosgard và cầu xin công dân của đảo người cá đừng dạy thù hận cho con cái của họ. Vậy nên, ý chí kế thừa không chỉ trải qua các thế hệ một cách hoàn toàn, nó cũng tồn tại những ý chí bị lung lay được tạo ra bởi quyết định từ những kẻ thuộc dòng dõi của hai phe đối lập này. Trong trường hợp của Otahime, bà đã thay đổi ý chí kế thừa của Mosgard, một quý tộc thế giới thuộc một trong 20 gia tộc sáng lập. Hành động của bà đã có tác dụng loại bỏ ý chí kế thừa của ông ta. Điều này công bằng mà nói, cuối cùng dẫn đến việc Mosgard bị cho lên đoạn đầu đài. Nhưng theo một góc độ nào đó, có thể xem như Mosgard đã hoàn toàn thành công. Không những trong việc cứu Shirahoshi một bàn thua trông thấy, mà còn thay đổi được nhìn nhận của độc giả chúng ta, rằng vẫn tồn tại ý chí tốt đẹp bên trong những con người vốn được cho là tà ác này. Và đó là điều mà One Piece muốn nói tới, một cuộc chiến bắt đầu từ thời cổ đại mà Imu nói rằng vẫn chưa kết thúc cho đến ngày nay. Bởi vì những chiến binh có thể đã thay đổi, nhưng cuộc đấu tranh giữa hai dòng ý chí kế thừa chính, hay chính xác là ý chí các thành viên băng hải tặc Joy Boy vẫn không thay đổi. Nghe thì có vẻ phức tạp, nhưng mình nghĩ rằng nó đơn giản hơn rất nhiều. Để một ý chí có sức mạnh đến mức tồn tại suốt 8 thế kỷ, chúng ta không nói về những thứ cao siêu như chính trị hay địa lý vĩ mô. Tất cả những điều đó đều dễ thay đổi và sụp đổ trước sự bào mòn của thời gian. Những gì có thể trường tồn với thời gian thường là những ý tưởng cốt lõi và đơn giản, như thứ mà chúng ta đang bàn hôm nay. Tình anh em cái khế. Và giống như Luffy đã nói ở Alabasta khi cậu và cả đội đã đánh dấu trên tay, dù có chuyện gì xảy ra từ đây, cánh tay trái của chúng ta sẽ là dấu hiệu cho tình bạn này. Đây là loại ý chí sẽ tồn tại mãi mãi, bất kể điều gì xảy ra. Và vì vậy, bây giờ, mình chỉ đang kiên nhẫn chờ đợi ngày chúng ta có một cảnh hồi tưởng của Joy Boy nói rằng dù có chuyện gì xảy ra từ đây, tên của chúng ta sẽ luôn mang dấu hiệu của tình bạn này. Bạn nghĩ sao về giả thuyết hay ho trên? Comment dưới video để mình tiếp chiêu nha. Cảm ơn các bạn. See ya. Đừng quên bấm ngay nút like và subscribe kênh để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng hơn nhé. Let's go!